chào nhé. Đây là trồng dâu tây là được 1 tháng rồi này, bà con tôi gửi này. Đây đã có hoa này, đấy, hoa nụ lắm lắm này. Hoa này nụ đang ra này. Đấy, hoa này. Đấy. Khoảng tháng 20 ngày đấy nha. Chào bà con nhé. Đây bà con đây này, bà con khi tôi trồng là nó bằng này này, có 1 tháng ra đồng này nhá. Đây, này nó ra cái nên cái này là tôi ngắt đi, còn này là tôi ngắt lần 2 này, ngắt đi cho nó nuôi hoa này. Đấy, đây nữa này, đây nó ngắt luôn này, không để. Đây là ta dâm giống ban đầu ở đây là nay nó đã bằng này rồi này. Đây là cái mầm nó đang ra này, đây các bạn thấy không? Đấy, đang ra cái mầm đi, ra mầm đi. Đấy. Đây ta ngắt cái này, ta dâm cây mới nha. Đấy, xin chào bà con nha. Chào mọi người không xem dâu tây của tôi nha. Hôm nay được ăn dâu tây là xem nhiều cho tôi nha. Đây, rau tôi trồng trên gốc cây mà nay nó được 2 tháng này. Ra đây thu hoạch có chín hay có xanh thì người ta để lại này. Ăn cả năm quanh năm luôn này. Đây, hết mùa luôn. Đấy, thì bà con cũng như là thu hoạch của tôi nha. Đây có một cây mà đừng lấy quả nha, để ăn cho bà con xem này. Ngon không? Ngon. Các quả chín còn có xanh này là tuần nữa ta được ăn này. Đấy, và con thấy lắm quả, con chùm được 7-8 quả đó. Ta cắt đi rồi còn ta để lại là ta ăn sau. Đấy, đây đang ra tại quả lắm chưa này, quả mà con thấy chùm quả này. Đây, vàng. Đây là thu hoạch lứa đầu nha bà con nha, có mấy cây mà ta đừng lấy đây này, ta sẽ ăn trong gia đình người ta đấy nha, không bán không chua không mua không gì hết. Đây, còn ăn lứa sau này này. Đấy,
Đấy, bà con thấy đây hoa với nó đang mê này, đây quả này, đấy thấy chưa, đấy đây hoa quả mê nhiều, đấy hoa cho đang nghe hoa này. Đấy, xin chào bà con ăn ngon miệng nhé, không được ăn đâu đó, tôi ăn đấy, nha.